Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta cùng vào bếp làm món gà kho sả ớt, một trong những cách chế biến gà đơn giản, ít tốn thời gian để cho ra món ăn hấp dẫn cho bữa cơm gia đình. Gà kho theo cách này mềm, thấm gia vị, độ mặn ngọt vừa phải, thơm mùi sả ớt đặc trưng, rất kích thích vị giác, màu sắc bắt mắt, nước kho có độ sánh nhẹ, đậm đà, dùng với cơm hay để chấm rau cũng rất ngon. Nào chúng ta cùng vào bếp nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị ha. Đầu tiên chúng ta sơ chế các nguyên liệu nha. Mình băm nhỏ 20g hành tím nè. Tỏi thì mình băm nhỏ ra luôn. Mình sử dụng lượng tỏi gấp đôi lượng hành, khoảng 40g nha các bạn. Ớt thì mình đã lấy hạt ra rồi cho đỡ cay đó. Rồi mình băm nhỏ ra luôn ha. Phần gừng này thì mình đập dập để chút nữa mình rửa gà nha. Nghệ này thì mình cho vô bịch zip, giã ra để không bị dính màu nghệ nè. Các bạn có thể thay thế nghệ tươi bằng bột nghệ cũng được ha. Sả thì mình cắt nhỏ, băm nhỏ phần non nè. Còn phần đuôi sả thì mình sẽ đập dập và cắt khúc ra ha. Tiếp theo thì mình chặt gà ra làm tư. Gà này thì mình đã rửa qua muối rồi các bạn. Và mình sẽ rửa qua gừng một lần nữa để bán mùi tanh gà ha các bạn. Cho gừng vào nè. Và cho thêm nửa chén rượu trắng. Và mình cho nước vào ngâm gà trong 5 phút. Sau đó mình rửa qua nước một lần nữa cho sạch. Và mình cho ra rổ để ráo nước nè. Bây giờ mình chặt gà ra thành từng miếng vừa như thế này. Cho qua thau để ướp luôn hết các bạn. Nếu có gà ta, các bạn kho thịt sẽ săn chắc hơn đó. Mình không có gà ta nên sử dụng tạm gà này. Tuy nhiên, kho theo cách này vẫn bảo đảm ngon lắm đó nghe. Mình ướp với 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng canh nước mắm. Hành tỏi thì khoảng 1 muỗng canh. Nghệ và sả thì mỗi thứ 1 muỗng canh hết các bạn. Trộn đều lên và mình để khoảng 30 phút cho gà thấm gia vị ướt. Tiếp theo thì mình cho 3 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Và mình cho sả vào trước nè. Xào lên. Rồi đến hành tím, tỏi, nghệ và ớt. Xào tất cả lên trong khoảng 1 phút đó, để tất cả nó se lại và nó ra mùi thơm là được. Không cần phải phi vàng đâu nha các bạn. Bây giờ thì mình nhanh tay cho gà vào nè. Và mình xào với lửa thật lớn luôn nha. Cứ xào đều lên cho gà nó săn lại.
Thơm quá các bạn ơi. Muốn cho gà có màu vàng nâu đẹp mắt thì mình cho thêm 1 muỗng canh nước màu đường. Nước màu này là nhà mình làm nè, có màu nâu vừa, rất thơm. Mình có link bên dưới video, bạn nào cần tham khảo thì vào xem ha. Trộn đều lên và gà nó săn lại như vậy là được rồi đó. Thời gian xào là khoảng 8 phút nha các bạn. Rồi mình tiếp tục cho nước dừa tươi vào để kho nè. Mình cho khoảng 300ml nước dừa tươi và 100ml nước lạnh nha các bạn. Nước phải xăm sắp mặt gà nha. Và mình cho sả cắt khúc lúc nãy đã chuẩn bị vào. Nhớ hớt bọt ha các bạn. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại để nấu cho gà mềm ha. Hạ với mức lửa vừa để kho nè. Sau 10 phút thì mình mở nắp ra. Lúc này mình sẽ nêm lại cho vừa ăn ha. Mình sẽ nêm thêm 1 muỗng canh nước mắm. Bạn nào dùng bột ngọt thì mình cho thêm một ít để điều vị nha. Ở giai đoạn này thì các bạn có thể điều chỉnh cho phù hợp với khẩu vị gia đình ha. Sả đã ra nước thơm rồi thì mình gắp bỏ ra nha. Bây giờ chúng ta hạ lửa nhỏ và ninh thêm 10 phút nữa cho nước kho cạn bớt nha các bạn. Mình canh lượng nước kho còn lại khoảng 1/3 lượng nước ban đầu là được. Rồi mình tắt bếp và cho ra đĩa và dùng cơm thôi. Miếng gà nhìn màu vàng nâu đẹp mắt chưa nè, thơm lắm luôn các bạn ơi. Gà mềm, thấm gia vị, độ mặn ngọt vừa phải, mùi thơm của sả đặc trưng nhưng cũng không làm át đi mùi thơm của nghệ cùng các gia vị khác. Món này rất kích thích vị giác nên bắt cơm lắm nghe. Nước kho có độ sánh nhẹ, đậm đà và rất thơm. Có thể chấm với các loại rau luộc, rau sống đều rất ngon. Chúc các bạn kho gà thật ngon cho bữa cơm gia đình ha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và nhớ bấm đăng ký để xem những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để tham khảo công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.